Và để tiếp nối chương trình cũng như thay đổi bầu không khí của tối ngày hôm nay thì MC xin mời quý vị sẽ đến một bài tân cổ đến từ nghệ sĩ Quỳnh Tấn Phong, chung dàn giọng cổ 2007. Dạ quý vị, cho Quỳnh Tấn Phong nghe một tràng pháo tay nha cả nhà mình ơi. Dạ, lời nói đầu tiên thì Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cho Quỳnh Tấn Phong xin trân trọng kính chào quý sư thầy, quý Phật tử. Lời kính chúc sức khỏe và lời chào kính trọng nhất ạ. Xin cảm ơn. Và để tiếp tục chương trình hôm nay thì Quỳnh Tấn Phong xin gửi đến cho tất cả quý vị một bài tân cổ được mang tên Ơn Nghĩa Sinh Thành, nhạc Dương Thiếu Tước, giọng cổ Hoàng Xuân Việt, và xin cùng thưởng thức. Một lời thỏa thẻ, một tiếng cười.
Thất xin cảm ơn những cành hoa thân thương và tràng vỗ tay tất cả của quý Phật tử rất là nhiều. Bà con ơi, bây giờ có muốn nghe Phong hát nữa không ạ? Dạ, nghe xem Phong cảm ơn rất nhiều và để đáp lại tấm chân tình tất cả của quý Phật tử, quý bà con. Thì một lần nữa Quỳnh Tấn Phúc xin gửi đến một bài hát về quê, nói về quê hương đất nước. Đó là bài tình cổ được mang tên Hành Trình Trên Đất Phù Sa, nhạc của quốc phần giả Thanh Sơn, chọn là giọng cổ của Dương Đình Trí. Xin cùng thưởng thức ạ. Từ phố Thiện Phòng qua, tôi trở về thăm miền Tây, qua những nẻo đường phù sa yêu dấu. Quê hương tôi đây những tháng năm tháng vẫn đọng lại trong tim một tình cảm chân thành. Rộng mở đôi bước chân người trở lại đất quê xưa, một cuộc hành trình đơn độc bước phóng sương mà lòng lữ khách nghe mến thương vào nhà. Ở tận đằng xa đàm một đồng ca hát cho cây lúa tháp mười sớm hoàng bông thơm. Trước khi vào bên trong thì Phong xin kính chúc cho toàn thể quý bà con Phật tử một năm thân tâm thường an lạc, gia đình luôn hạnh phúc, vui vẻ mạnh khỏe và làm ăn phát tài. Mất tiêu rồi, trời ơi, mất tiêu đâu rồi, không có đường đi. Thấy bà con như mưa thấy thương quá trời luôn. Dạ rất là tội nghiệp bà con cũng như quý Phật tử tại Phước Hưng Cổ Tự ngày hôm nay, dù trời mưa nhưng mà mọi người rất là ủng hộ anh em nghệ sĩ vẫn nán lại cho đến giây phút này. Cũng cảm ơn thay mặt anh em nghệ sĩ, cảm ơn mọi người rất là nhiều.